Chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với Sống Vui Mỗi Ngày. Rất vui khi được đồng hành cùng các bạn trong hành trình khám phá tri thức và tìm kiếm sự bình an trong cuộc sống. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một chủ đề rất đặc biệt và sâu sắc. Phật giáo Nguyên Thủy, nhánh Phật giáo giữ gìn những giá trị nguyên bản của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Đây là một con đường không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về triết lý sống mà còn có thể áp dụng vào cuộc sống hàng ngày để giảm bớt khổ đau, tìm thấy sự an nhiên và hạnh phúc đích thực. Trước khi bắt đầu, mình muốn mời các bạn dành ra 10 giây để comment Nam Mô A Di Đà Phật dưới video này, như một cách thể hiện lòng thành kính đối với Đức Phật và chia sẻ năng lượng tích cực đến tất cả mọi người. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những tập podcast bổ ích tiếp theo nhé. Còn bây giờ, chúng ta cùng bắt đầu khám phá về Phật giáo Nguyên Thủy. Phật giáo Nguyên Thủy là nhánh Phật giáo trung thành nhất với những lời dạy nguyên bản của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, người sáng lập ra đạo Phật. Nếu như chúng ta quay lại với lịch sử, Phật giáo bắt đầu từ hơn 2.500 năm trước tại vùng Bắc Ấn Độ, khi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, tên thật là Siddhartha Gautama, sinh ra trong một gia đình hoàng tộc. Mặc dù cuộc sống vương giả, đầy đủ tiện nghi, Ngài lại luôn trăn trở với những câu hỏi về bản chất của cuộc sống. Ngài nhận thấy sự khổ đau hiện diện khắp nơi, từ sự già yếu, bệnh tật đến cái chết, những điều mà tất cả mọi người đều phải đối mặt. Chính vì vậy, Ngài quyết định từ bỏ cuộc sống đầy đủ này để đi tìm kiếm sự giải thoát cho bản thân và cho tất cả mọi người. Sau những năm tháng tìm kiếm con đường giải thoát, Ngài đã đạt được giác ngộ dưới cây Bồ Đề tại Bodh Gaya, và từ đó, Ngài trở thành Đức Phật. Trong suốt 45 năm tiếp theo, Đức Phật đã truyền dạy cho mọi người về con đường chấm dứt khổ đau thông qua sự thực hành đúng đắn, giúp người ta đạt được Niết Bàn, trạng thái an lạc tuyệt đối. Sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn, các đệ tử của Ngài đã ghi lại những lời dạy của Ngài trong Tam Tạng Kinh Điển. Đây là bộ kinh điển quan trọng nhất trong Phật giáo Nguyên Thủy, bao gồm những bài giảng của Đức Phật về sự khổ đau, nguyên nhân của khổ đau và con đường dẫn đến sự giải thoát. Phật giáo Nguyên Thủy có sự khác biệt rõ rệt so với các nhánh Phật giáo khác, đặc biệt là Phật giáo Đại Thừa. Trong khi Đại Thừa chú trọng vào việc phát triển thêm các tư tưởng và giáo lý, Phật giáo Nguyên Thủy giữ nguyên các giáo lý gốc mà Đức Phật đã dạy. Ngày nay, Phật giáo Nguyên Thủy được thực hành chủ yếu ở các quốc gia như Sri Lanka, Thái Lan, Myanmar, Lào và Campuchia. Trong đó, các tăng ni và Phật tử vẫn duy trì các nghi lễ, thực hành thiền định và giữ giới để tìm kiếm sự an lạc trong tâm hồn, đồng thời truyền bá những lời dạy của Đức Phật đến với cộng đồng. Vậy, qua phần lịch sử này, chúng ta có thể thấy rằng Phật giáo Nguyên Thủy không chỉ là một tôn giáo, mà còn là một triết lý sống vô cùng thực tế và sâu sắc, khơi gợi cho chúng ta sự tỉnh thức và sự nhận thức rõ ràng về bản chất của cuộc sống. Phật giáo Nguyên Thủy không chỉ là một hệ thống tôn giáo mà còn là một triết lý sống sâu sắc, giúp chúng ta hiểu rõ hơn về bản chất cuộc sống và cách để vượt qua khổ đau, tìm thấy bình an trong tâm hồn. Hai trong số những giáo lý cốt lõi của Phật giáo Nguyên Thủy chính là Tứ Diệu Đế và Bát Chánh Đạo. Chúng không chỉ là những lời dạy mà còn là con đường thực hành để đạt được sự giác ngộ và giải thoát khỏi khổ đau. Tứ Diệu Đế, 4 sự thật cao quý. Tứ Diệu Đế là trung tâm của giáo lý Phật giáo Nguyên Thủy, bao gồm 4 sự thật về cuộc sống mà Đức Phật đã khám phá và truyền dạy. Đây là những nguyên lý cơ bản giúp chúng ta nhận thức rõ ràng về khổ đau và con đường dẫn đến sự giải thoát. Khổ. Bước đầu tiên trong Tứ Diệu Đế chính là sự nhận thức rằng khổ đau là một phần không thể thiếu của cuộc sống. Khổ không chỉ đến từ những sự kiện tiêu cực trong cuộc sống như bệnh tật, mất mát, cái chết, mà còn từ những điều tưởng chừng đơn giản như sự bất mãn, không thỏa mãn với những gì chúng ta có, hoặc sự lo âu về tương lai. Trong Phật giáo, khổ, dukkha, không chỉ là những đau đớn thể xác mà còn là những bất an trong tâm hồn. Chúng ta luôn khao khát điều gì đó, nhưng khi đạt được rồi, lại cảm thấy không trọn vẹn, và thế là khổ lại xuất hiện. Đức Phật dạy rằng, cuộc sống này vốn dĩ không hoàn hảo, và khổ đau là một phần tất yếu. Nhưng điều quan trọng là chúng ta phải nhận thức được sự khổ đau đó để không bị cuốn theo nó. Nguyên nhân của khổ. Tiếp theo, Đức Phật chỉ ra rằng khổ đau không phải đến từ đâu xa lạ mà chính từ tham ái, một thứ khao khát không ngừng tìm kiếm niềm vui hay cố gắng tránh né đau khổ.
Tham ái là sự ham muốn, là những đam mê, những kỳ vọng không ngừng về những điều chúng ta cho là cần thiết để có được hạnh phúc. Theo Đức Phật, chính tham ái khiến chúng ta bị trói buộc trong những vòng xoáy vô tận của khổ đau. Khi ta khao khát điều gì, ta sẽ luôn lo lắng, sợ mất đi điều đó hoặc sợ không đạt được, từ đó khổ đau phát sinh. Diệt khổ. Nhưng tin vui là, Đức Phật dạy rằng khổ đau có thể chấm dứt, và con đường để diệt khổ chính là buông bỏ tham ái, từ đó đạt được trạng thái Niết Bàn. Niết Bàn là trạng thái của sự giải thoát, tự do hoàn toàn khỏi mọi khổ đau, phiền muộn và sợ hãi. Buông bỏ tham ái không có nghĩa là không còn yêu thương hay quan tâm đến bất cứ điều gì, mà là chúng ta học cách yêu thương mà không bị lệ thuộc vào nó, không để những điều đó chi phối tâm trí và cảm xúc của mình. Khi đó, chúng ta mới thực sự tự do và an lạc. Con đường diệt khổ. Cuối cùng, Đức Phật chỉ ra rằng có một con đường dẫn đến sự diệt khổ, và con đường đó chính là bát chánh đạo. Đây là con đường dẫn đến sự giác ngộ và giải thoát, một con đường gồm 8 yếu tố giúp ta sống đúng đắn, trí tuệ và đạo đức. Bát chánh đạo, con đường giải thoát. Bát chánh đạo là một hệ thống 8 yếu tố cơ bản mà Đức Phật đã dạy, giúp con người sống đúng đắn, hạnh phúc và đạt đến sự giác ngộ. Những yếu tố này được chia thành 3 nhóm chính: đạo đức, trí tuệ và thiền định. Mỗi yếu tố của bát chánh đạo đóng vai trò quan trọng trong việc giảm bớt khổ đau và hướng đến giải thoát. Chánh kiến. Chánh kiến là việc hiểu rõ sự thật về cuộc sống, hiểu được tứ diệu đế, nhận thức đúng về bản chất của sự vật, hiện tượng. Khi ta hiểu rằng mọi thứ đều vô thường, không có gì là vĩnh cửu, chúng ta sẽ bớt bám víu và lo âu. Chánh tư duy. Chánh tư duy là việc hướng tâm trí đến những ý định đúng đắn, tránh xa tham lam, sân hận và si mê. Đó là sự quyết tâm sống đạo đức, hướng đến những điều tốt đẹp và tích cực. Chánh ngữ. Chánh ngữ là việc nói những lời chân thật, đầy từ bi, tránh nói dối, phỉ báng hay nói lời tổn thương. Lời nói có thể gây ra sự hàn gắn hoặc tổn thương, vì vậy cần thận trọng trong cách giao tiếp. Chánh hành động. Chánh hành động là việc thực hành những hành động đúng đắn, không gây hại cho bản thân và người khác, luôn sống đạo đức, giữ giới, từ bi và bao dung. Chánh mạng. Chánh mạng là việc kiếm sống một cách chân chính, tránh làm những công việc gây hại cho người khác, như buôn bán vũ khí, thuốc phiện, hay những công việc xâm hại đến sức khỏe và tinh thần. Chánh tinh tấn. Chánh tinh tấn là việc cố gắng kiên trì trong việc tu tập, phát triển những phẩm chất tốt đẹp và loại bỏ những tâm trạng tiêu cực. Đây là yếu tố giúp ta duy trì sự nỗ lực trong suốt quá trình hành trình giác ngộ. Chánh niệm. Chánh niệm là việc duy trì sự tỉnh thức trong mọi hành động, biết rõ những gì đang xảy ra trong từng khoảnh khắc, giúp chúng ta sống trong hiện tại và giảm bớt lo âu về quá khứ hay tương lai. Chánh định. Chánh định là việc tu tập thiền định, tập trung tâm trí vào một đối tượng nhất định, giúp tâm trí trở nên an tĩnh, sáng suốt và trí tuệ. Tứ diệu đế và bát chánh đạo là những giáo lý vô cùng quan trọng trong Phật giáo Nguyên Thủy, giúp chúng ta nhận thức rõ ràng về khổ đau và con đường vượt qua khổ đau. Việc thực hành bát chánh đạo không chỉ giúp chúng ta sống đạo đức, trí tuệ và tỉnh thức, mà còn giúp ta đạt được sự an lạc, tự do khỏi phiền não và tiến gần hơn đến trạng thái giác ngộ, giải thoát. Chánh niệm là một yếu tố quan trọng trong Phật giáo Nguyên Thủy, giúp chúng ta sống trong hiện tại một cách tỉnh thức và đầy đủ. Chánh niệm không chỉ là sự chú tâm vào những gì đang xảy ra trong khoảnh khắc, mà còn là khả năng nhận thức rõ ràng và đầy đủ về chính bản thân và môi trường xung quanh. Đức Phật dạy rằng, không sống trong hiện tại chính là nguyên nhân lớn gây ra khổ đau. Chúng ta thường bị cuốn vào những suy nghĩ về quá khứ hoặc lo lắng về tương lai, thay vì sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc hiện tại. Chánh niệm giúp chúng ta dừng lại, thở sâu và nhận thức được cảm giác, suy nghĩ và cảm xúc của chính mình mà không bị cuốn theo chúng. Thiền là phương pháp thực hành cốt lõi để phát triển chánh niệm. Thiền là cách thức giúp chúng ta tập trung tâm trí, thanh lọc suy nghĩ và đạt được sự an tĩnh trong tâm hồn. Trong Phật giáo Nguyên Thủy, có 2 hình thức thiền chính, thiền tĩnh lặng và thiền quan sát. Thiền tĩnh lặng, Samatha. Thiền này tập trung vào việc làm lắng dịu tâm trí, đạt được sự tập trung và an tĩnh. Người hành giả thường chọn một đối tượng để thiền, như hơi thở,
một câu chú hoặc một hình ảnh cụ thể. Mục tiêu là giúp tâm trí không bị phân tán, trở nên thanh tịnh và sáng suốt. Thiền quán sát, Vipassana. Thiền quán sát là một loại thiền nhằm quan sát và hiểu rõ bản chất của các hiện tượng. Khi thực hành Vipassana, người hành giả không chỉ tập trung vào đối tượng, mà còn quán chiếu về sự vô thường, sự khổ đau và bản chất vô ngã của mọi sự vật. Qua quá trình này, người hành giả phát triển trí tuệ và sự hiểu biết sâu sắc về chính mình và thế giới xung quanh. Thiền giúp chúng ta xả bỏ tham sân si, giảm bớt phiền muộn và sống bình an hơn. Khi chúng ta thực hành thiền, tâm trí trở nên sắc bén, nhận thức được rõ ràng hơn về mọi thứ. Thiền cũng giúp chúng ta giảm bớt những cảm xúc tiêu cực như giận dữ, sợ hãi và lo âu, đồng thời phát triển những phẩm chất tích cực như từ bi, hỷ xả. Ngoài việc phát triển chánh niệm và thực hành thiền, Phật giáo Nguyên Thủy còn khuyến khích các Phật tử giữ 5 giới cơ bản. Là những nguyên tắc đạo đức giúp người tu hành sống trong sự hòa bình, từ bi và không gây hại cho mình và người khác. Đây là những giới luật cơ bản mà mọi Phật tử cần tuân theo, giúp phát triển đức hạnh và tạo nền tảng cho sự tu tập sâu sắc hơn. Giới 1 không giết hại sinh mạng, Ahimsa. Giới đầu tiên trong 5 giới là không giết hại bất kỳ sinh mạng nào, từ con người cho đến loài vật. Đức Phật dạy rằng, tất cả chúng sinh đều có quyền sống, và chúng ta không nên làm tổn hại đến sinh mạng của bất kỳ ai. Việc tôn trọng sự sống giúp chúng ta phát triển lòng từ bi và yêu thương đối với tất cả chúng sinh. Giới 2 không trộm cắp, Adinajana. Giới này cấm mọi hành vi trộm cắp, xâm phạm tài sản của người khác. Đức Phật dạy rằng, việc lấy của người khác không những làm tổn hại đến người bị mất mà còn khiến chúng ta bị mất đi sự thanh thản trong tâm hồn. Khi sống trung thực, ta sẽ tạo dựng được niềm tin và sự tôn trọng từ mọi người. Giới 3 không tà dâm, Kamesu Mikkara. Giới thứ 3 khuyến khích mọi người sống trong sự trong sạch về tình dục, không làm tổn hại đến người khác thông qua những hành vi tình dục không đúng đắn. Đức Phật dạy rằng, tình dục phải được thực hành trong sự tôn trọng và trung thực, không gây tổn hại cho gia đình và xã hội. Giới 4 không nói dối, Musavada. Giới thứ 4 cấm mọi hành vi nói dối, phỉ báng, hoặc lời nói gian dối gây tổn hại cho người khác. Đức Phật khuyến khích Phật tử luôn nói lời chân thật, từ bi và hòa nhã. Lời nói có thể gây dựng niềm tin và hàn gắn các mối quan hệ, vì vậy chúng ta phải cẩn trọng trong từng lời nói. Giới 5 không sử dụng rượu, bia hoặc chất gây nghiện, Surameraya Madhya Pamadatthana. Giới cuối cùng khuyên người Phật tử tránh xa các chất gây nghiện như rượu, bia, ma túy, vì chúng làm mất đi sự tỉnh táo và khả năng phân biệt đúng sai. Đức Phật dạy rằng, những thứ này chỉ khiến người ta mất kiểm soát bản thân, gây ra khổ đau cho chính mình và người khác. Chánh niệm, thiền và 5 giới cơ bản là những phương pháp thực hành cốt lõi trong Phật giáo Nguyên Thủy, giúp chúng ta sống đạo đức, tỉnh thức và đạt được sự an lạc trong tâm hồn. Chánh niệm và thiền không chỉ giúp ta giải quyết những phiền muộn, mà còn giúp chúng ta hiểu rõ hơn về bản chất của khổ đau và cách vượt qua nó. Còn 5 giới cơ bản là nền tảng đạo đức, giúp chúng ta sống trong sự tôn trọng và từ bi đối với tất cả chúng sinh, tạo ra một xã hội hòa bình và hạnh phúc hơn. Khi áp dụng những giáo lý này vào cuộc sống hàng ngày, chúng ta không chỉ giảm bớt khổ đau cho chính mình mà còn lan tỏa yêu thương và sự an lạc đến cộng đồng xung quanh. Mặc dù Phật giáo Nguyên Thủy đã xuất hiện từ hàng nghìn năm trước, nhưng những giáo lý của Đức Phật vẫn có giá trị sâu sắc và ứng dụng trong cuộc sống hiện đại. Trong xã hội ngày nay, với những áp lực, căng thẳng và sự phát triển nhanh chóng của công nghệ, nhiều người cảm thấy mất phương hướng, mệt mỏi và luôn trong tình trạng căng thẳng. Vậy, liệu những nguyên lý của Phật giáo Nguyên Thủy có thể giúp chúng ta tìm lại sự bình an, giảm bớt lo âu và sống hạnh phúc hơn trong thế giới đầy biến động này không? Chánh niệm một phần không thể thiếu trong Phật giáo Nguyên Thủy, không chỉ là một khái niệm trừu tượng, mà là một công cụ thực tiễn có thể áp dụng ngay vào cuộc sống hàng ngày. Khi bạn thực hành chánh niệm, bạn học cách sống trong hiện tại, nhận thức rõ ràng về những gì đang xảy ra quanh mình, từ đó giảm bớt căng thẳng và lo lắng. Trong công việc, khi bạn áp dụng chánh niệm, bạn sẽ tập trung hơn vào từng nhiệm vụ, không bị phân tâm bởi những suy nghĩ vô ích hay những lo lắng về tương lai. Bạn sẽ học cách đối diện với các vấn đề một cách bình tĩnh và sáng suốt, thay vì phản ứng một cách vội vàng hoặc lo lắng thái quá.
Chánh niệm cũng giúp chúng ta trong các mối quan hệ. Khi bạn thực sự lắng nghe người khác, không chỉ nghe những lời nói mà còn hiểu được cảm xúc và ý định của họ, bạn sẽ tạo ra sự kết nối sâu sắc hơn và giải quyết xung đột hiệu quả hơn. Trong thời đại mà chúng ta thường xuyên bị sao nhãng bởi điện thoại hay các phương tiện truyền thông xã hội, chánh niệm là một công cụ mạnh mẽ để sống trọn vẹn và có ý nghĩa hơn. Thiền là một phần quan trọng trong Phật giáo Nguyên Thủy, giúp chúng ta đạt được sự bình an trong tâm hồn và nhận thức rõ ràng về bản chất của mình. Trong thế giới ngày nay, khi mọi thứ diễn ra với tốc độ chóng mặt, việc dành thời gian để thực hành thiền trở nên càng quan trọng hơn bao giờ hết. Thiền giúp giảm bớt lo âu, căng thẳng và cải thiện sức khỏe tâm lý. Khi bạn ngồi xuống và dành một khoảng thời gian tĩnh lặng để thiền, bạn sẽ bắt đầu nhận thức rõ ràng hơn về những suy nghĩ, cảm xúc và cảm giác trong cơ thể mình. Từ đó, bạn có thể tạo ra không gian cho sự bình yên và thấu hiểu. Thiền cũng giúp cải thiện khả năng tập trung và sáng tạo. Những người thực hành thiền thường có khả năng xử lý vấn đề tốt hơn và ra quyết định chính xác hơn vì họ có khả năng suy nghĩ rõ ràng và không bị chi phối bởi cảm xúc hay lo lắng. Thiền cũng có thể giúp chúng ta phát triển lòng từ bi và sự khoan dung. Điều này cực kỳ quan trọng trong xã hội hiện đại, nơi mà xung đột và bất đồng ngày càng gia tăng. Những năm giới cơ bản mà Phật giáo Nguyên Thủy khuyến khích không chỉ là những nguyên tắc đạo đức, mà còn là những chuẩn mực sống giúp chúng ta duy trì một xã hội bình an và hòa thuận. Trong thế giới hiện đại, khi mà đạo đức và giá trị gia đình đôi khi bị coi nhẹ, việc thực hành năm giới sẽ giúp chúng ta sống một cuộc đời có ý nghĩa, có trách nhiệm với bản thân và cộng đồng. Giới 1, không giết hại sinh mạng giúp chúng ta phát triển lòng từ bi đối với tất cả chúng sinh, tạo ra một xã hội ít bạo lực và đầy tình yêu thương. Giới 2, không trộm cắp giúp xây dựng sự trung thực và đáng tin cậy. Điều này rất quan trọng trong một thế giới đầy những gian lận và sự bất công. Giới 3, không tà dâm thúc đẩy sự trong sạch và bảo vệ các mối quan hệ gia đình, giữ gìn tình yêu thương và sự trung thực. Giới 4, không nói dối giúp xây dựng niềm tin và sự tôn trọng lẫn nhau trong mọi giao tiếp. Giới 5, không sử dụng rượu, bia hoặc chất gây nghiện bảo vệ sức khỏe và giúp chúng ta giữ được sự tỉnh táo trong mọi quyết định. Việc thực hành năm giới không chỉ giúp chúng ta sống trong sự tôn trọng và hòa bình, mà còn giúp nâng cao đạo đức và phẩm hạnh trong xã hội, tạo nên một cộng đồng vững mạnh và an lạc. Phật giáo Nguyên Thủy là một kho tàng trí tuệ sâu sắc, cung cấp cho chúng ta những giáo lý cơ bản và những phương pháp thực hành để sống một cuộc đời bình an, hạnh phúc và đầy đủ ý nghĩa. Từ tứ diệu đế, bát chánh đạo, đến chánh niệm, thiền và năm giới cơ bản. Tất cả những yếu tố này đều giúp chúng ta nhận thức rõ về bản chất của cuộc sống và con đường dẫn đến sự giải thoát khỏi khổ đau. Trong một thế giới đầy biến động và thử thách như ngày nay, những giáo lý này không chỉ giúp chúng ta giảm bớt lo âu và căng thẳng mà còn giúp chúng ta sống với tình yêu thương, sự khoan dung và trí tuệ. Việc thực hành Phật giáo Nguyên Thủy trong cuộc sống hiện đại có thể mang lại sự an lạc trong tâm hồn và giúp chúng ta sống một cuộc đời viên mãn hơn. Hãy cùng nhau tìm hiểu, thực hành và lan tỏa những giá trị cao đẹp này, để mỗi ngày trôi qua, chúng ta có thể sống vui vẻ, hạnh phúc và gần gũi hơn với chân lý của cuộc sống. Trước khi kết thúc podcast hôm nay, mình muốn gửi lời cảm ơn chân thành đến các bạn đã lắng nghe và theo dõi. Hy vọng rằng những chia sẻ về Phật giáo Nguyên Thủy sẽ giúp bạn có thêm những góc nhìn mới mẻ và những phương pháp thực hành để sống an lạc hơn trong cuộc sống. Nếu bạn thấy những kiến thức này hữu ích, đừng quên like video này nhé. Điều này không chỉ giúp mình có thêm động lực để tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn mà còn giúp video đến gần hơn với những người đang tìm kiếm sự bình an trong tâm hồn. Hãy chia sẻ video này đến những người bạn yêu quý, để chúng ta có thể cùng nhau lan tỏa những giá trị tốt đẹp từ Phật giáo Nguyên Thủy. Biết đâu, ai đó sẽ tìm thấy sự an lạc và sự giải thoát từ những chia sẻ này. Và đừng quên đăng ký kênh Sống Vui Mỗi Ngày và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong tương lai. Mình sẽ tiếp tục chia sẻ những kiến thức sâu sắc, những câu chuyện và những phương pháp giúp chúng ta sống vui vẻ, hạnh phúc và trọn vẹn hơn mỗi ngày. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã đồng hành cùng mình. Chúc các bạn một ngày an lành và bình an trong tâm hồn. Nam Mô A Di Đà Phật.